Ukraine nói Nga đã mất gần 4.500 lính trong 2 tuần tại các trận đánh đẫm máu ở Bakhmut. Quan chức Ukraine báo cáo Nga tấn công Kherson, đặt thành phố vào tình trạng báo động cao trước lễ phục sinh. Mìn của Nga phát nổ tại nhà máy điện hạt nhân. Ukraine tố Moscow đe dọa an ninh. Liên minh châu Âu tiếp tục trừng phạt tập đoàn quân sự tư nhân Wagner của Nga. Na Uy trục xuất hàng chục nhân viên đại sứ quán Nga vì nghi là gián điệp. CNN cho hay FBI đang thu hẹp nhóm tình nghi trong cuộc điều tra rò rỉ tài liệu mật. Lãnh đạo Thượng viện Mỹ tiến hành soạn luật để đối phó với các ứng dụng AI nổi tiếng. Tại Bolivia, giới phóng viên biểu tình phản đối dự luật mới của chính phủ, gọi là luật bịt miệng. Tất cả sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Kính chào quý vị đang đến với Thời sự quốc tế ngày 14 tháng 4. Sau đây là những thông tin chi tiết gửi đến quý vị. Cập nhật tình hình tại chiến địa nóng nhất miền đông Ukraine, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine bà Hanna Malia hôm 13 tháng 4 cho biết, giao tranh ác liệt và cam go nhất vẫn tiếp diễn ở thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine. Tại một cuộc họp báo ở Kiev, bà Malia nói, dù Nga đã tập trung các đơn vị chuyên nghiệp nhất ở Bakhmut, bao gồm cả binh lính Wagner, đơn vị tấn công đường không và lực lượng đặc biệt, Nga vẫn không thể đạt được các mục tiêu của họ là nắm quyền kiểm soát hoàn toàn Bakhmut. Bà nói thêm, cho đến hôm nay, Nga đang chịu những tổn thất to lớn ở đó, nhưng bất chấp những tổn thất này, họ vẫn không dừng lại và vẫn muốn đạt được mục tiêu kiểm soát thành phố. Các video lan truyền trên mạng xã hội gần đây cho thấy, các tòa nhà trong thành phố đã bị san bằng thành đống đổ nát như thế nào. Ông Oleksiy Romov, Phó Cục trưởng Cục Tác chiến chính của Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết, khu vực Bakhmut vẫn là khu vực khó khăn nhất và lực lượng Nga đang tiếp tục các hành động tấn công ở khu vực trung tâm của Bakhmut, cũng như theo hướng Bogdanivka và Ivanivsky để bao vây thành phố từ phía Bắc Nam. Ông nói, để tăng cường tiềm năng tấn công, các lực lượng và phương tiện của Nga đã được chuyển đến khu vực Bakhmut từ hướng Avdiivka. Mỗi ngày ở khu vực Bakhmut, quân Nga tiến hành hơn 500 cuộc tấn công sử dụng đầy đủ các loại vũ khí hiện có. Ông Romov nói thêm, đồng thời giới lãnh đạo quân sự và chính trị của Nga không cân nhắc đến tổn thất về nhân sự. Ví dụ, chỉ trong 2 tuần qua, Nga đã mất gần 4.500 chiến binh Wagner và quân nhân chính quy của lực lượng vũ trang Nga. Họ đều bị thiệt mạng và bị thương ở khu vực Bakhmut. Lãnh đạo công ty quân sự Wagner, ông Yevgeny Prigozhin, vào tháng trước cho biết rằng, thực tế Nga đã tiêu diệt quân đội Ukraine ở Bakhmut, đồng thời nói thêm rằng, thật không may, Wagner cũng bị tổn thất khá nhiều. Các công bố về số người thương vong cung cấp từ hai bên hiện chưa được xác minh chính thức. Tại khu vực khác, một quan chức ở Kherson cho biết, Nga đã nã pháo vào phía nam thành phố, khiến ít nhất 2 dân thường thiệt mạng vào ngày 13 tháng 4. Đây là thời điểm các nhà chức trách thành phố thực hiện các biện pháp an toàn để chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ phục sinh của chính thống giáo Ukraine. Người đứng đầu cơ quan quân ủy thành phố, ông Oleksandr Prokudin báo cáo, một người đàn ông 45 tuổi đã bị thiệt mạng do những vết thương nặng sau khi bị trúng đạn pháo của Nga, bắn vào một công viên. Trong khi đó, tại làng Mirivka, Nga đã tấn công vào cơ sở của một trường học bằng bom tự hành, khiến một người dân khác thiệt mạng. Trước đó một ngày, ông Prokudin cho biết, các lực lượng Nga đã pháo kích 46 lần vào các vùng lãnh thổ mà họ đã rút quân ở tỉnh Kherson. Theo ông Prokudin, các biện pháp an toàn đang được chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ phục sinh của Ukraine sẽ diễn ra vào cuối tuần này. Ông trên sóng truyền hình quốc gia rằng, chúng tôi sẽ nỗ lực để người dân không đối mặt với tình thế nguy hiểm. Do đó, Hội đồng An ninh của Kherson đã có những quyết định quan trọng cho kỳ nghỉ lễ tôn giáo. Ông Prokudin thông báo người dân sẽ thực hiện giờ giới nghiêm là từ 8 giờ tối đến 6 giờ sáng hôm sau, theo giờ địa phương. Trong khung giờ này, người dân sẽ không được phép đến nhà thờ và nghĩa trang. Vị quan chức tiếp lời, đây là các biện pháp bắt buộc thực hiện để tránh bị trúng mìn ở nghĩa trang hoặc bị Nga nhắm mục tiêu tấn công. Tôi yêu cầu người dân hiểu và tuân thủ vì sự an toàn của chính bạn. Ông Prokudin cho hay khoảng 60.000 người vẫn bám trụ lại thành phố Kherson, tức là chỉ bằng 20% dân số so với trước khi nổ ra xung đột với Nga. Công ty năng lượng hạt nhân nhà nước Energoatom của Ukraine hôm 13 tháng 4 cho biết, một quả mìn của Nga đã phát nổ gần một lò phản ứng tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Cụ thể, Energoatom cho biết,
Nga đang tiếp tục biến nhà máy Zaporizhzhia thành một căn cứ quân sự bằng cách khai thác vành đai xung quanh nhà máy, và những hành động này chắc chắn sẽ gây ra hậu quả. Công ty này nói thêm, nhà máy hạt nhân lớn nhất của châu Âu tiếp tục phải chịu đựng sự tấn công của quân đội Nga, trong khi các binh lính Ukraine đang cố gắng hết sức để duy trì an toàn hạt nhân trên khắp lục địa. Nhà máy nằm trong khu vực do Nga kiểm soát ở vùng Zaporizhzhia. Hiện Nga chưa phản hồi trước thông tin trên. Cả Ukraine và Nga đều cáo buộc nhau khủng bố hạt nhân, đặc biệt là xung quanh nhà máy. Vào ngày 29 tháng 3, ông Rafael Grossi, giám đốc cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA, cơ quan đang làm việc để đảm bảo an toàn cho nhà máy, cho biết ông đang làm việc với ban quản lý ở cả Kiev và Moscow để thực hiện các biện pháp bảo vệ nhà máy. Hôm 13 tháng 4, cơ quan khẩn cấp nhà nước Ukraine thông báo 1/3 lãnh thổ có khả năng đã bị ô nhiễm chất nổ và mìn, tương đương với diện tích là 174.000 km². Theo phát ngôn viên của cơ quan, ông Oleksandr Khorunji, các khu vực có nguy cơ nhiễm mìn cao nhất là tỉnh Kharkiv và phía đông bắc, tỉnh Donetsk ở phía đông, tỉnh Kherson và Mykolaiv ở phía nam. Ông Khorunji cho biết các đơn vị pháo hoa của cơ quan đang nỗ lực để tháo gỡ và dọn sạch các chất nổ. Cho đến nay, họ đã loại bỏ được hơn 316.000 thiết bị nổ và tàn dư từ các trận chiến kéo dài trong hơn một năm qua. Vị quan chức nói thêm, hiện các đội pháo hoa đang tập trung gỡ bỏ các thiết bị nổ được cài đặt xung quanh cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Oleksiy Reznikov, cho biết nước này cần đến 5.000 chuyên gia và nhân viên khai thác, bao gồm cả những người đến từ nước ngoài để giúp Ukraine rà phá và làm sạch bom mìn. Theo ông Reznikov, Ukraine cần đến 30 năm để làm sạch các bãi mìn và chất nổ trên lãnh thổ. Ông nói, các công nghệ phát hiện bom mìn hiện đại như thiết bị không người lái được sử dụng ở dưới nước, trên không và mặt đất, có thể rút ngắn quá trình, nhưng khối lượng công việc làm sạch rất lớn. Đây thực sự là thách thức lớn cho công cuộc phục hồi của Ukraine. EU tiếp tục trừng phạt tập đoàn quân sự tư nhân Wagner của Nga. Mới đây, Liên minh châu Âu EU đã liệt tập đoàn quân sự tư nhân Wagner và hãng thông tấn RIA Fan của Nga vào danh sách trừng phạt mới. Hội đồng châu Âu cho biết trong một tuyên bố, EU đã trừng phạt hai thực thể này vì họ đã góp tay làm suy yếu và đe dọa sự toàn vẹn lãnh thổ và độc lập chủ quyền của Ukraine. Tuyên bố viết, Liên bang Nga phải chấm dứt mọi hoạt động quân sự, đồng thời rút hoàn toàn lực lượng chính quy và lực lượng ủy nhiệm khỏi lãnh thổ Ukraine một cách vô điều kiện, tuân thủ theo các đường biên giới đã được quốc tế công nhận. Liên minh châu Âu sẽ sát cánh cùng Ukraine và hỗ trợ cho nước này về chính trị, kinh tế, quân sự, tài chính và nhân đạo trong thời gian lâu dài nhất có thể. Theo Hội đồng châu Âu, RIA Fan là một hãng tin trực thuộc Patriot Media Group. Đây là tổ chức của Nga cũng do ông trùm nhóm lính đánh thuê Wagner, Yevgeny Prigozhin làm chủ tịch hội đồng quản trị. Tập đoàn quân sự tư nhân Wagner trước đây đã bị EU trừng phạt với các cáo buộc vi phạm nhân quyền nghiêm trọng. Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra, EU đã trừng phạt 1.473 cá nhân và 207 tổ chức. Những người có trong danh sách đen đều bị đóng băng tài khoản ở EU và các doanh nghiệp trong khối cũng bị cấm liên hệ với các nhân vật này. Na Uy trục xuất hàng chục nhân viên đại sứ quán Nga vì nghi là gián điệp. Na Uy vào hôm 13 tháng 4 đã trục xuất hàng loạt nhân viên của đại sứ quán Nga tại thủ đô Oslo với cáo buộc rằng những người này đang làm điệp viên tình báo cho Moscow. Theo Bộ Ngoại giao Na Uy, động thái này nhằm đối phó với mối đe dọa tình báo ngày càng tăng từ Moscow và tình hình an ninh ngày càng xấu đi ở châu Âu. Na Uy cho biết đã theo dõi 15 nhân viên đại sứ quán và phát hiện họ tham gia vào các hoạt động không phù hợp với chức vụ ngoại giao của mình. Đồng thời cho biết những người này đã bị tước quyền hoạt động ngoại giao và phải rời khỏi đất nước trong thời gian ngắn. Việc trục xuất diễn ra trong bối cảnh các nước châu Âu đang ngày càng lo ngại về an ninh sau xung đột giữa Nga và Ukraine. Ngoại trưởng Na Uy Anniken Huitfeldt cho biết, Nga hiện là mối đe dọa tình báo lớn nhất đối với Na Uy. Chúng tôi rất coi trọng vấn đề này và hiện đang thực hiện các biện pháp để chống lại các hoạt động tình báo của Nga. Quyết định này được đưa ra một năm sau khi Na Uy trục xuất 3 sĩ quan tình báo Nga. Bà Huitfeldt nói, tôi muốn nhấn mạnh rằng Na Uy đang tìm cách duy trì quan hệ ngoại giao bình thường với Nga và các nhà ngoại giao Nga vẫn được chào đón ở Na Uy. Tuy nhiên, Na Uy sẽ không chấp nhận việc các cơ quan ngoại giao bị lạm dụng cho mục đích tình báo. Hiện phía Nga chưa đưa ra phản hồi về vấn đề này. CNN, FBI thu hẹp nhóm tình nghi trong cuộc điều tra rò rỉ tài liệu mật. CNN đưa tin Cục Điều tra Liên bang FBI đã thu hẹp các đối tượng tình nghi làm rò rỉ tài liệu quân sự mật của Lầu Năm Góc. Họ đã tiến hành thẩm vấn trong những ngày gần đây. Hai nguồn thạo tin nói với CNN rằng FBI đã xác định các nhân vật tình nghi có thể đứng sau vụ việc.
Một nguồn tin khác cho biết các cuộc điều tra tội phạm đã diễn ra nhanh chóng và FBI đang tiến gần đến việc xác định nghi phạm. Theo các trang tài liệu do CNN thu được, trong đó nêu rõ các đánh giá chi tiết về cuộc chiến ở Ukraine, những bế tắc của cả Moscow và Kiev, cùng một số thông tin liên quan đến các đồng minh khác. Trong các nghi phạm bị thẩm vấn, FBI đã xác định nhân vật tình nghi nhất là một thành viên của lực lượng vệ binh quốc gia thuộc Không quân Hoa Kỳ. Trong cuộc họp báo ngày 12 tháng 4, bà Andrei Sasse, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Đức thông báo về kế hoạch thăm Trung Quốc trong tuần này của Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock. Dự kiến bà Baerbock sẽ thảo luận về vấn đề căng thẳng gia tăng ở eo biển Đài Loan. Phát ngôn viên Sasse cho biết, chính phủ Đức quan ngại về tình hình xung quanh đảo Đài Loan. Bà nói thêm, chúng tôi hy vọng tất cả các bên ở khu vực sẽ đóng góp cho ổn định và hòa bình. Chúng tôi tin rằng các biện pháp như đe dọa quân sự sẽ không đóng góp cho mục tiêu nói trên. Thay vào đó sẽ làm tăng rủi ro chạm trán quân sự. Vì vậy, chúng tôi kêu gọi tất cả các bên ở khu vực cũng như cộng đồng quốc tế cần nỗ lực làm giảm căng thẳng tại eo biển Đài Loan. Bên cạnh đó, bà Sasse từ chối bình luận về phát biểu của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khi ông đến thăm Trung Quốc gần đây. Theo Reuters, ông Macron gây tranh cãi khi nói rằng châu Âu không có lợi ích gì nếu can thiệp vào cuộc xung đột tiềm tàng ở eo biển Đài Loan. Nhà lãnh đạo Pháp còn kêu gọi châu Âu trở thành cực thứ ba, tạo nên thay đổi cho thế giới với hai cực Washington và Bắc Kinh hiện nay. Nhiều chính trị gia ở Mỹ và châu Âu đã chỉ trích quan điểm của Tổng thống Macron, cho rằng ông quá mềm mỏng với Trung Quốc, nước vừa tập trận lớn xung quanh đảo Đài Loan. Trung Quốc xem đảo Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất, kể cả bằng vũ lực nếu cần thiết. Bắc Kinh phản đối bất kỳ nước nào trao đổi chính thức với Đài Loan, xem đó là sự can thiệp vào vấn đề nội bộ của Trung Quốc. Mặt khác, cũng trong họp báo ở Berlin, bà Bette Baron, phát ngôn viên Bộ Kinh tế Đức cho biết Berlin sẽ xem xét lại việc cho phép công ty hàng hải COSCO của Trung Quốc nắm giữ cổ phần tại cảng container Tollerop ở thành phố Hamburg. Cảng này được xem là cơ sở hạ tầng chiến lược của Đức. Vì vậy, chính phủ đang xem xét liệu COSCO có thể mua cổ phần hay không, và nếu có thì với những điều kiện nào. Truyền thông nhà nước Syria cho biết Ngoại trưởng Faisal Medad đã đến thăm Ả Rập Saudi hôm 12 tháng 4. Theo Reuters, đây có thể là tín hiệu quan trọng cho thấy tình trạng bị cô lập suốt hàng thập kỷ của Syria sắp kết thúc. Ngoại trưởng Medad đã đáp xuống thành phố Jeddah bên biển đỏ của Ả Rập Saudi, bắt đầu chuyến thăm theo lời mời của Ngoại trưởng Ả Rập Saudi, Hoàng thân Faisal bin Farhan Al Saud. Đây là chuyến thăm đầu tiên của một nhà ngoại giao cấp cao Syria tới Ả Rập Saudi trong hơn một thập kỷ, sau khi Riyadh và Damascus ký thỏa thuận tái thiết lập quan hệ và mở lại các đại sứ quán. Vừa qua, thông báo của Ả Rập Saudi cho biết, hai bộ trưởng sẽ thảo luận về nỗ lực để đạt được giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng Syria, hướng tới duy trì sự thống nhất, an ninh và ổn định của Syria. Việc tạo điều kiện cho người tị nạn Syria trở về và tiếp cận nhân đạo cũng sẽ được thảo luận. Việc Riyadh nối lại quan hệ với Damascus đánh dấu bước phát triển quan trọng nhất trong các động thái của các quốc gia Ả Rập nhằm bình thường hóa quan hệ với chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad, người bị nhiều quốc gia phương Tây và Ả Rập cô lập sau khi bùng nổ nội chiến ở Syria năm 2011. Syria đã bị đình chỉ tham gia Liên đoàn Ả Rập nhằm phản ứng với cuộc trấn áp của Tổng thống Assad đối với các cuộc biểu tình. Chuyến thăm của Ngoại trưởng Medad diễn ra 2 ngày trước khi Ả Rập Saudi tổ chức một cuộc họp khác với sự tham gia của Ngoại trưởng các nước khu vực, thảo luận về viễn cảnh Syria có thể trở lại Liên đoàn Ả Rập. Cụ thể, ngày 14 tháng 4, Ngoại trưởng của Iraq, Jordan, Ai Cập và quan chức Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC sẽ họp mặt tại Jeddah. Tổ chức GCC bao gồm Ả Rập Saudi, UAE, Bahrain, Oman, Qatar và Kuwait. Ả Rập Saudi có kế hoạch mời ông Assad tham dự hội nghị thượng đỉnh của Liên đoàn Ả Rập mà Riyadh dự kiến tổ chức ngày 19 tháng 5 năm 2023. Reuters trích các nguồn tin cho biết động thái này có thể chính thức khép lại tình trạng cô lập của Syria ở khu vực. Syria và quốc gia Bắc Phi, Tunisia cũng đã đồng ý mở lại các đại sứ quán. Thông báo của hai nước cho biết hôm 12 tháng 4. Trả lời phỏng vấn đài Fox hôm 11 tháng 4, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump nói dù bị buộc tội hình sự, ông vẫn sẽ tiếp tục chạy đua vào Nhà Trắng năm 2024. Tôi sẽ không từ bỏ, không bao giờ. Đó không phải cách làm của tôi. Ông Trump nói với người dẫn chương trình Fox News vài ngày sau khi ông nghe thẩm phán ở Manhattan đọc 34 cáo trạng nghiêm trọng về làm sai lệch hồ sơ kinh doanh. Ông Trump tuyên bố bản thân vô tội. Vụ kiện hình sự nhiều khả năng kéo dài đến năm 2024. Thời điểm các ứng viên tăng tốc chạy đua vào Nhà Trắng. Bên cạnh đó, ông Trump, 76 tuổi, đã khen ngợi sự thông minh tuyệt đỉnh của các nhà lãnh đạo Nga, Trung Quốc và Triều Tiên. Ông Trump khẳng định họ là những người thông minh nhất. Tổng thống Putin rất thông minh, nhưng ông ấy vừa có một năm tồi tệ. Ông Trump nói thêm rằng không thể nào thắng một lực lượng như quân đội Nga. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân ngày 12 tháng 4 cho biết,
Bắc Kinh rất quan ngại về kế hoạch của Mỹ và Philippines về hoàn thiện lộ trình để Washington hỗ trợ quốc phòng cho Manila trong 5 đến 10 năm tới. Ông Uông còn cho rằng các tài liệu của Philippines và Mỹ đã bóp méo và bôi nhọ các hành động thực thi pháp luật hàng hải hợp pháp của Trung Quốc. Chúng tôi một lần nữa nhắc nhở các quốc gia trong khu vực đừng mù quáng nghe theo các thế lực bên ngoài. Điều này không những không đảm bảo an ninh cho chính họ, mà ngược lại sẽ gây thêm căng thẳng, nguy hiểm cho hòa bình và ổn định khu vực, đồng thời tự chuốc họa vào thân, ông Uông nói thêm. Tuyên bố chung gần đây cho biết Mỹ dự kiến sẽ tăng chi tiêu quân sự cho các địa điểm quen thuộc, thỏa thuận hợp tác quốc phòng tăng cường, ký kết với Manila. Mức chi dự kiến nâng lên 100 triệu đô la vào cuối năm 2023, cao hơn kế hoạch trước đó là 80 triệu đô la. Theo Reuters, các chuyên gia nói rằng Mỹ xem Philippines là một địa điểm tiềm năng để đặt các hệ thống tên lửa và pháo binh, đảm bảo năng lực răn đe và sẵn sàng ứng phó nếu có va chạm quân sự ở xung quanh Đài Loan, hòn đảo cách không xa phía bắc Philippines. Trả lời phỏng vấn với Nikkei Asia vào tháng 2 năm 2023, Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. cho rằng Manila khó tránh khỏi bị ảnh hưởng nếu chẳng may xảy ra xung đột ở eo biển Đài Loan. Trung Quốc tuyên bố chủ quyền với đảo Đài Loan và quyết tâm thống nhất về đại lục bằng biện pháp hòa bình, nhưng cũng không loại trừ khả năng dùng vũ lực nếu cần thiết. Lãnh đạo đa số Thượng viện Mỹ ông Chuck Schumer hôm 13 tháng 4 cho biết ông đang tiến hành soạn luật về trí tuệ nhân tạo để giải quyết các lo ngại về giáo dục và an ninh quốc gia, giữa lúc việc sử dụng các chương trình như ChatGPT đang trở nên phổ biến. Ông Schumer nói, ông đã soạn thảo và ban hành một chế độ quản lý mới có thể ngăn chặn thiệt hại thảm khốc có thể xảy ra đối với Mỹ, đồng thời đảm bảo Mỹ vẫn sẽ tiến lên và đi đầu trong ngành công nghệ bị biến đổi này. ChatGPT là một ứng dụng đã thu hút sự chú ý của công chúng trong thời gian gần đây nhờ khả năng viết câu trả lời nhanh chóng đối với nhiều loại câu hỏi. Nó đã thu hút sự chú ý của các nghị sĩ Mỹ. ChatGPT đã trở thành ứng dụng tiêu dùng phát triển nhanh nhất trong lịch sử với hơn 100 triệu người dùng hoạt động hàng tháng. Kế hoạch của ông Schumer sẽ cần sự chấp thuận của Quốc hội và Nhà Trắng. Tuy nhiên, đây là bước đi cụ thể nhất mà chính phủ Mỹ có thể áp dụng để đưa ra các quy định mới nhằm giải quyết những lo ngại đang gia tăng về trí tuệ nhân tạo AI. Ông Schumer nói, điều quan trọng là ngăn loại công nghệ mới này gây hại đối với xã hội và an ninh quốc gia và đưa nó vào sử dụng một cách tích cực thông qua việc áp dụng luật pháp mạnh mẽ trong lưỡng đảng. Đề xuất của ông Schumer sẽ yêu cầu các công ty AI cho phép các chuyên gia xem xét và thử nghiệm các công nghệ AI trước khi phát hành hoặc cập nhật công khai. Ông Schumer cũng nhắc đến việc Trung Quốc đã công bố các biện pháp của riêng mình trong việc thích ứng với AI trong tuần này. Gọi đây là một hồi chuông cảnh tỉnh cho Mỹ. Ông nói rằng, Mỹ bắt buộc phải dẫn đầu và định hình các quy tắc quản lý một công nghệ biến đổi như thế này và không để Trung Quốc dẫn đầu hoặc viết ra các quy tắc mới. Tờ nhật báo Yomiuri của Nhật Bản mới đây cho hay, các nước trong nhóm G7 sắp thông qua kế hoạch ổn định nguồn cung cấp khoáng sản. Các bộ trưởng môi trường của 7 nền kinh tế lớn toàn cầu đã thảo luận về việc này và sẽ công bố vào cuối tuần này. Tờ báo đưa tin, Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Yasutoshi Nishimura đang chuẩn bị đề xuất kế hoạch duy trì nguồn khoáng sản là các nhiên liệu quan trọng để sản xuất động cơ và pin xe điện. Đây được xem là nỗ lực để tăng cường an ninh kinh tế. Theo tờ Yomiuri, các quốc gia G7 muốn tăng nhu cầu dài hạn về nguồn cung cấp coban, lithium và niken. Các nước này sẽ dành ra khoảng hơn 7 tỷ đô la để hỗ trợ tài chính cho các hoạt động khai thác. 2 ngày sắp tới, các bộ trưởng năng lượng và môi trường của G7 sẽ nhóm họp ở thành phố Sapporo ở phía bắc Nhật Bản. Gần đây, giới phóng viên ở Bolivia đã xuống đường tuần hành nhằm phản đối đạo luật mới của chính phủ. Họ cho rằng đạo luật này sẽ hạn chế quyền tự do báo chí của đất nước. Các phóng viên đã gọi dự luật 305 là luật bịt miệng. Do đó, một số người biểu tình đã tự bịt miệng mình khi đứng bên ngoài tòa nhà chính phủ với ý chí phản đối dự luật. Theo truyền thông địa phương, dự luật 305 của chính phủ Bolivia có điều khoản quy định rằng hành động chống lại các thông tin là thúc đẩy phân biệt chủng tộc hoặc phân biệt đối xử. Những người phản đối cho rằng quy định này có thể bị lạm dụng để đàn áp các kênh truyền thông quan trọng. Trong khi đó, các nhà lập pháp của quốc gia Nam Mỹ đã bác bỏ việc dự luật đang chống lại các phương tiện truyền thông. Sau quá trình khó khăn kéo dài, Quốc hội Chile hôm 11 tháng 4 đã thông qua dự luật về giảm dần thời gian làm việc mỗi tuần, từ 45 giờ xuống còn 40 giờ. Đây là chiến thắng lập pháp đáng ghi nhận của Tổng thống Gabriel Boric trong bối cảnh tỷ lệ ủng hộ ông giảm sút. Tổng thống Boric, người nhậm chức vào năm ngoái với cam kết thực hiện một chương trình nghị sự đầy tham vọng về cải cách kinh tế và xã hội, đã chịu nhiều thất bại, bao gồm cử tri phản đối hiến pháp cấp tiến cũng như thất bại trong nỗ lực thông qua một dự luật thuế quan trọng.
Vì vậy, dự luật về giảm thời gian làm việc mỗi tuần là một chiến thắng lập pháp nhỏ nhưng đáng khích lệ của ông Boris. Hiện dự luật chỉ còn chờ chữ ký của ông thông qua. Luật mới quy định thời gian làm việc giảm dần 1 giờ mỗi tuần cho đến khi xuống mức 40 giờ mỗi tuần ở Chile, phù hợp với quy định ở nhiều nước công nghiệp hóa. Dự luật được sự ủng hộ áp đảo với 127 phiếu thuận và 14 phiếu chống, được đưa ra vào thời điểm các quốc gia trên thế giới như Anh và Tây Ban Nha đang thử nghiệm giảm thêm số giờ làm việc hàng tuần. Một số công ty ở Chile đã thông báo ủng hộ dự luật, bao gồm cả công ty khai thác kim loại đồng hồ khổng lồ Codelco thuộc sở hữu nhà nước. Hồi đầu năm nay, họ cho biết sẽ tìm cách thực hiện quy định làm việc 40 giờ mỗi tuần vào năm 2026. Tuy vậy, một số công ty nhỏ hơn đã chỉ trích luật mới, nói rằng họ không có đủ nguồn lực để thuê thêm công nhân và bù đắp vào số giờ làm bị hao hụt. Bộ trưởng Bộ Lao động và An ninh xã hội Janet Chara đã nói với phóng viên rằng việc thực hiện dần dần dự luật mới được thiết kế là để giải quyết các vấn đề này. Bà nhấn mạnh, điều quan trọng là chúng ta phải đạt được tiến bộ về quyền của người lao động. Organic Style, một công ty tự giảm giờ làm việc xuống 40 tiếng mỗi tuần trong thời gian đại dịch, cho biết họ nhận được kết quả tích cực khi cho nhân viên nghỉ ngơi nhiều hơn. Đó là một sáng kiến rất hay, nó đã làm thay đổi cuộc sống của chúng tôi. Chủ doanh nghiệp tên Danisa Becerra chia sẻ. Bản tin hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.